À, anh có về lấy hàng không anh? Thì đâu em có biết đâu, ai dắt đi. Thì nó viết ra cái nít đất là Thấp Đình sao á. Anh về lấy giùm em với, em đang đứng chỗ làng Đắc Cây Dông này. Đâu có em dắt đâu, chắc người ta dắt, người ta ghi tên em á. Thì anh đắt anh phải nhận hàng chứ. Giờ mất con em đi ship tới đây là anh không nhận hàng thôi chứ tội em chứ. Thì em gọi cho vợ em nó đâu có nghe đâu, chắc nó đắt á. Bữa nó đắt cái gì cao su hay gì sao á. Đâu phải em đâu cao su đâu em có đắt đâu. Anh về lấy giùm em với. Biết rồi.